Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Hôm nay, Hà muốn giới thiệu đến các bạn một bộ phim tâm lý biến con bà Thái của Philippines. Coi đi coi lại vẫn thấy buồn cười vì ai đó đã nghĩ ra nội dung kịch bản bá đạo như này. Một em gái xinh đẹp nhưng biến chất, làm việc tại một tiệm giặt ủi địa phương. Ban ngày, cô ấy giặt áo quần, ban đêm lại đè người ra ủi. Nạn nhân là một người đàn ông bại liệt, cứng ngắc toàn thân. Thật là tội nghiệp cho anh chàng. Không lâu sau, một anh cảnh sát đẹp trai đến tiệm và anh ta rơi vào tầm ngắm của cô nàng đam mê giặt ủi. Một tối nọ, khi tiệm vắng người, Mel Day mặc váy xòe của khách hàng nhún nhảy theo vũ điệu làng lá và nhớ lại cảnh Laurent làm điều tương tự nhiều năm trước. Cô lấy bộ đồng phục nữ sinh từ máy giặt về nhà, mặc bộ trang phục đó và nói với người bạn trai của mình là Manny rằng cô mượn nó từ khách hàng để tạo bất ngờ cho anh. Mel Day giúp anh mặc chiếc áo sơ mi và rằng trông anh giống vị giáo sư. Cô gái thích cosplay đóng vai học sinh sẵn sàng ngủ với giáo viên để nâng điểm. Cô ngồi lên người anh, hỏi liệu anh có thích điều này không. Anh không phản ứng như cô ấy mong muốn. Mel Day khóc và đẩy anh trở lại giường. Hôm sau, cô nói với anh bạn trai bất động của mình rằng có thể người sở hữu bộ đồng phục mà cô đã mượn đang mang thai. Cô bỏ chiếc cúc áo vào hộp thiếc để làm kỷ niệm. Cô hỏi bạn trai rằng khi nào anh ấy dự định lập gia đình, nhưng anh ta không thể trả lời. Trên đường đi làm trên chiếc xe Jeep, cô tưởng tượng những hành khách đi cùng khác mặc đồ lót che mặt. Đến cửa hàng, cô bỏ quần áo đã mượn vào máy giặt. Sếp của cô, Gloria xuất hiện và thắc mắc sao vẫn còn quần áo chưa giặt từ hôm qua. Kali, chủ nhân bộ đồng phục đến lấy. Mel Day nhìn thấy thiếu nữ, cô nhớ Laurent đã cầu xin cô đừng kể cho ai nghe những gì cô đã chứng kiến. Sau khi khách hàng rời đi, Gloria nói cô ấy nghĩ Kali đang mang thai 3 tháng. Khi bà ta chuẩn bị đem quần áo đi giao, Mel Day đề nghị đi thay. Cô nghe thấy tiếng cặp đôi đang sập sình múa lửa bên trong, và nhìn vào thì ối giời ơi, nàng đang cởi váy, còn chàng thì đang lắc vòng. Nóng mặt quá đi thôi, Mel Day đóng cửa và bấm chuông. Cô đưa quần áo cho người phụ nữ và chờ thanh toán. Cô thấy người đàn ông trên ghế quay mặt về phía cô và bức ảnh của Celine cùng bạn trai cô ấy. Mel Day nhớ lại người đàn ông hung hãn cởi váy tutu của Laurent. Về cửa hàng, cô thấy Gloria đang nói chuyện với tiến sĩ Raquel, rằng con trai bà là Albert đang học trường y và đề nghị bác sĩ cân nhắc để cậu thực tập. Vị bác sĩ rời đi, Mel Day đặt quần áo vào giỏ và phát hiện chiếc túi trong túi giặt. Cô kiểm tra thì phát hiện một chiếc ống nghe và ống tiêm bên trong. Tối đó, cô mặc áo ngủ và áo khoác của bác sĩ. Cô đặt chiếc ống nghe lên ngực Manny khi cô đang diễn một vở kịch mà hầu hết đàn ông đều thích thú, nhưng tim anh vẫn không đập nhanh hơn. Mel Day trút bỏ quần áo và làm hài lòng anh. Nhịp tim của anh ta vẫn giữ nguyên. Cô tức giận quấn ống nghe quanh cổ anh ta. Cô trói và bóp cổ Manny, áp tai vào ngực anh ta và kêu lên rằng cuộc đánh đập đang diễn ra nhanh hơn. Khi nhìn thấy khuôn mặt đau đớn của anh, Mel Day tháo ống nghe và hỏi anh có ổn không. Cô mặc áo khoác của bác sĩ và đi ra ngoài. Tên tài xế taxi hỏi cô có cần đi nhờ không nên cô đã lên taxi. Người lái xe giả vờ xe chết máy. Mel Day mở cửa thì hắn ta đã khóa cửa lại. Hắn ta nói cô chưa thể rời đi vì hắn ta cần cô kiểm tra thứ gì đó trên cơ thể. Vài phút sau, cô bước ra khỏi taxi và quay về căn hộ. Hôm sau, đồng nghiệp nghe chương trình phát thanh thảo luận về loạt vụ giết người đang diễn ra tại thành phố, mà cảnh sát tin rằng được thực hiện bởi một kẻ giết người hàng loạt đã tiêm thuốc độc vào cổ nạn nhân. Gloria yêu cầu Mel Day quản lý cửa hàng giặt là một mình vì bà ấy đã nhận thêm công việc để kiếm 60.000 peso cho dự án trường y của con trai mình. Bác sĩ Raquel đến lấy đồ giặt, nhân viên cũng đưa chiếc túi mà cô đã để quên. Bà rời đi, Mel Day nhớ lại cô đã tấn công và tiêm chất độc vào cổ người tài xế taxi tối qua. Điều này đã tiết lộ cô là kẻ giết người hàng loạt. Vài ngày sau đó, cô thấy Gloria mệt mỏi khi làm việc quá sức để kiếm đủ số tiền cho con trai mình. Cảnh sát Jacob vào cửa hàng để gửi quần áo. Mel Day nói cô biết anh là bạn trai của Celine vì cô đã nhìn thấy ảnh của họ khi cô giao đồ giặt. Cô nói cô ấy thật may mắn khi có bạn trai là một cảnh sát. Jacob nói anh ấy hầu như không ở nhà do cuộc điều tra kẻ giết người hàng loạt. Sau đó, khi đang xem xét quần áo của Jacob và Celine, Mel Day nói với Gloria rằng cô đã nghe thấy âm thanh mờ ám của cặp đôi khi họ đang làm chuyện đó. Tuy nhiên, cô chắc chắn rằng người đàn ông mặc một chiếc áo sơ mi polo màu đỏ, bộ quần áo bị thiếu một cách đáng ngờ trong túi, khiến cô đưa ra giả thuyết người mẫu đang lừa dối cảnh sát. Cô tìm thấy chìa khóa trong quần áo của Jacob. Tối đó, Mel Day đợi cặp đôi đi hẹn hò và đã lẻn vào căn hộ của họ. Cô đi quanh phòng nhìn ngắm những bức ảnh. Cô cầm bức ảnh của cặp đôi lên và lấy tay che mặt Celine. Mel Day mặc chiếc váy ngủ của người phụ nữ và trà sát chiếc áo lót đã qua sử dụng của Jacob trên khắp cơ thể. Cô ngủ quên trên giường của cặp đôi trong khi ôm ảnh của anh ta. Vài giờ sau, cô nghe thấy tiếng cặp đôi trở về. Cô vội trốn dưới gầm giường. Cảnh sát nói với bạn gái rằng anh ta đang điều tra vụ án giết người hàng loạt và có thể sẽ không về nhà trong vài ngày tới.
Anh hỏi liệu anh có thể hẹn cô vào thứ Sáu tới ở nhà hàng yêu thích của họ không? Nhưng cô ấy nói rằng đã có lịch hẹn với một nhà sản xuất phim do người đại diện tài năng của cô ấy, Gino, sắp xếp. Jacob yêu cầu cô dành thời gian cho sự nghiệp của anh ấy vì cô ấy chỉ ưu tiên cho sự nghiệp của mình. Cô ấy xin lỗi và cặp đôi cởi bỏ quần áo rồi tiến lên giường để sập sình cùng nhau. Meldai quan sát họ qua gương. Khi cả hai đã ngủ say, cô nhanh chóng chui ra từ gầm giường và đặt bức ảnh trở lại bàn. Hôm sau, Celine ghé cửa hàng để mua thêm quần áo. Meldai theo dõi cặp đôi trong buổi hẹn hò kỷ niệm người mẫu nhận được vai diễn trong phim. Tối đó, cô tạo cuộc hẹn giả ở nhà cùng Manny và cuộn cơm cá mòi để trông giống sushi, món mà Jacob và Celine đã ăn ở nhà hàng. Meldai mặc cho anh bộ đồng phục cảnh sát. Cô nhớ lại cảnh ân ái của cặp đôi đêm qua và cố gắng làm điều tương tự trong khi tưởng tượng ra việc đó với Jacob. Hôm sau, cô chứng kiến con trai của Gloria, Albert, gây gỗ mẹ cậu vì không đáp ứng đủ số tiền mà cậu cần cho dự án trường học. Cậu bỏ đi, bà ấy nhìn vào sắp tiền trong túi của mình. Khách hàng đến lấy quần áo và Gloria trả lại 5.000 peso mà cô tìm thấy trong tiệm giặt cho người ông ấy. Ông ấy nói rằng ông ta chắc chắn có 7.000 peso, nhưng các nhân viên khẳng định đó là tất cả số tiền họ tìm thấy. Trong khi lục lọi quần áo của Albert, Meldai nhìn thấy một bức thư của tiến sĩ Rios dành cho Kali về số dư chưa thanh toán cho việc chấm dứt thai kỳ của cô ấy. Vì vậy, Meldai thắc mắc liệu con trai của Gloria đã làm cho cô gái có thai không và liệu 60.000 peso mà anh ta yêu cầu có thực sự để làm thủ tục bất hợp pháp không. Meldai tình cờ nghe được cuộc điện thoại của người đàn ông với sếp của anh ta, họ đề cập đến việc anh ta đã ngủ với tài năng mới của mình, Celine. Sau khi tìm thấy chiếc áo polo màu đỏ trong túi của anh ta, cô nhận ra anh ta là Gino, người đại diện. Một lúc sau, Gloria đề nghị đưa cô đến phòng khám khi bà nhìn thấy máu chảy xuống chân Kali. Họ rời đi, Meldai nhặt tấm thẻ của bác sĩ Rios. Tất cả đều xác nhận sự nghi ngờ của cô rằng Albert chăm sóc cho Kali và trả tiền cho bác sĩ để loại bỏ đứa bé. Khi cô giao quần áo cho người mẫu, Celine hỏi cô có biết người giúp việc nào dọn dẹp căn hộ không. Meldai đề nghị làm việc đó vì hôm nay là ngày nghỉ của cô. Celine chỉ nơi để vật dụng tẩy rửa, bao gồm cả vài chai axit chlorhydric. Sau khi dọn dẹp, cô đã chuẩn bị một tách cà phê cho khách hàng. Meldai bày tỏ mong muốn được nổi tiếng và xinh đẹp như Celine. Cô tin rằng tên của người mẫu sẽ sớm xuất hiện trên tất cả các tờ báo và tạp chí. Sau đó, Meldai bí mật đi theo Celine đến bãi đậu xe ở tầng hầm và chứng kiến người mẫu hôn Gino trong xe của ông ta. Cô tưởng tượng mình lao ra từ ghế sau, tấn công cặp đôi và ép họ uống axit chlorhydric. Hôm sau, cô thấy người cha đau buồn của Kali và Gloria đang nói chuyện. Cô hỏi chuyện gì đã xảy ra, ông nói cậu thiếu niên chết do bị nhiễm trùng nặng không rõ nguyên nhân. Vì vậy, Meldai giả vờ như thể đồng nghiệp của cô ấy đang hỏi về anh chị em của Kali, và người cha nói rằng cái chết cũng là một cú sốc đối với họ. Meldai nhìn vào thẻ của tiến sĩ Rios và lên kế hoạch. Cô ghé qua phòng khám của bác sĩ, với tư cách là một bệnh nhân. Cô hỏi bác sĩ Rios có nghĩ mình phải chịu trách nhiệm về cái chết của Kali không? Đột nhiên, Meldai mở chiếc cốc và hắt axit vào mặt bác sĩ. Anh ta la hét đau đớn trên sàn, cô nàng giật ủi loạn trí đã tiêm thuốc độc vào cổ anh ta. Đêm đó, khi đang tắm cho Manny, cô hỏi người đàn ông ốm yếu liệu anh ta có bảo vệ và chiến đấu vì cô không, nếu cô cần anh ta. Khi anh ta không nói gì, Meldai tát Manny đang khóc nức nở. Hôm sau, cô chứng kiến Albert khiển trách Gloria một cách thiếu tôn trọng vì không giặt quần áo đúng giờ. Meldai lấy quần đùi của Albert và quấn chúng quanh ống tiêm mà cô đã sử dụng cho bác sĩ Rios. Khi Jacob giao đồ giặt khác, anh ấy đề cập đến việc có thể bỏ qua vụ án giết người hàng loạt vì họ không có manh mối và rằng anh ấy đang nghĩ đến việc rời khỏi đất nước cùng bạn gái của mình, mãi mãi. Hoảng sợ, Meldai nói rằng anh không nên làm điều đó và nhận được phản ứng bối rối từ cảnh sát. Cô gạt đi phản ứng kỳ lạ của mình và cho Jacob xem thứ cô tìm thấy trong quần áo của Albert, bao gồm cả ống tiêm và một con dao. Trong khoảnh khắc thân mật với Manny, Meldai tiếp tục gọi anh là Jacob. Hôm sau, cô tình cờ nghe được cuộc gọi của Celine, nói với Gino rằng cô ấy đang trên đường đến đơn vị của anh ấy. Trong căn hộ của Gino, người mẫu và người đại diện đóng gạch dữ dội. Sau đó, trong khi người đàn ông nằm nghỉ trên ghế dài, người phụ nữ đưa cho anh ta đồ uống. Đột nhiên, anh ta bắt đầu co giật và sùi bọt mép, và người đưa đồ uống cho anh ta được tiết lộ là Meldai, mặc quần áo của người mẫu. Người phụ nữ mất trí đã lẻn vào căn hộ, đầu độc Gino bằng axit chlorhydric và trói người mẫu không mặc quần áo. Sau đó, cô đổ chất lỏng ăn mòn vào miệng Celine trước khi ép cô vào thành viên của đặc vụ. Sau khi giết cặp đôi, Meldai để lại chiếc quần đùi của Albert trên sàn. Sau đó, Jacob quẫn trí đến căn hộ của Gino và hét lên khi nhìn thấy cảnh tượng kinh hoàng. Cuối cùng, cảnh sát bắt giữ Albert sau khi tìm thấy quần áo của anh ta tại hiện trường vụ án. Gloria đau đớn khi cảnh sát còng tay kéo con trai cô đi.
1 tháng sau, Meldai xé túi đựng quần áo không có người nhận của Celine và mặc chiếc váy đen của người mẫu vào. Tối đó, cô đến cùng một nhà hàng mà Jacob sở, và khi nhìn thấy người phụ nữ, anh ấy mời cô ngồi vào bàn của mình. Anh nói rằng chiếc váy trông quen quen, Meldai nói dối rằng Celine đã đưa nó cho cô. Cảnh sát cảm ơn người phụ nữ vì lời khuyên của cô về Albert, điều đó đã giúp anh được thăng chức. Jacob hỏi liệu cô có dự định gì sau bữa tối không và rồi cả hai đến chỗ anh ấy. Trong khoảnh khắc thân mật với Manny, người phụ nữ đã gọi tên Jacob. Hôm sau, cảnh sát đợi Meldai đến nơi làm việc để hỏi xem cô có muốn hẹn hò không. Sau buổi hẹn hò, cặp đôi trở về căn hộ của mình để đóng gặp lần đầu tiên. Tại tiệm giặt là, Jacob đưa cho người phụ nữ một chiếc váy và nói rằng anh không còn muốn nghĩ đến Celine mỗi khi nhìn cô ấy nữa. Sau khi cô ấy mặc quần áo, họ sẽ làm việc đó bên cạnh máy giặt. Một đêm, Meldai nói với Manny rằng cô ấy luôn hy vọng cuối cùng anh sẽ yêu cô, với lý do cô thậm chí còn ăn mặc cho những khoảnh khắc thân mật của họ vì đó là điều anh ấy thích. Meldai nói rằng tất cả những gì cô ấy muốn là anh sẽ làm với cô những gì anh đã làm với con gái mình, tiết lộ rằng Laurent là con của Manny. Nhiều năm trước, khi làm giúp việc cho gia đình Manny, cô đã chứng kiến người cha lợi dụng con gái mình khi bắt cô mặc trang phục hầu gái. Một ngày kia, Laurent kể cho Meldai nghe tất cả những gì cô đang trải qua và nhờ giúp đỡ thoát khỏi hoàn cảnh không may đó. Hiện tại, cô bực tức hỏi người đàn ông ốm yếu tại sao anh ta không bị cô thu hút như anh ta bị thu hút bởi con gái mình. Tuy nhiên, cô nói rằng điều đó không thành vấn đề vì cô đã tìm thấy một người mới mà cô không cần phải ép buộc mình. Nhiều năm trước, sau khi Manny bước vào phòng tắm, Meldai lèn vào và nhìn thấy áo khoác của bác sĩ, tiết lộ rằng anh là bác sĩ chuyên về chất độc. Sau đó, cô tìm thấy một ống tiêm chứa đầy thuốc tê liệt và một trong những bộ trang phục mà anh ấy bắt Laurent mặc. Đột nhiên, cô mở cửa phòng tắm khi đang mặc bộ đồ đó, khiến ông ta ngạc nhiên. Sau khi anh tiếp tục từ chối ngủ với cô, người phụ nữ loạn trí đã tiêm chất gây liệt vào cổ anh. Cô kéo người anh ta bất động qua phòng ngủ, cô đưa anh trở lại căn hộ của mình trái với ý muốn của anh ta. Ở hiện tại, Meldai cảm ơn Manny vì đã đến bên cô ngay cả khi anh chưa bao giờ yêu cô. Cô nói rằng cuối cùng cô cũng đã giải thoát cho anh ta, sau đó kết thúc cuộc đời của người đàn ông bằng cách bọc anh ta bằng bọc bong bóng. Nhiều tháng sau, cô mang thai, hiện đang sở hữu một cửa hàng giặt là, và Jacob sắp được thăng chức lên cảnh sát trưởng. Cảnh sát nhận được cuộc gọi liên quan đến việc xác định danh tính thi thể đang phân hủy được phát hiện gần đây của Manny. Tối đó, Meldai hỏi liệu họ có nghi phạm nào về cái chết của người đàn ông đó không và Jacob nói không, nhưng một trong những thành viên gia đình của nạn nhân nghĩ rằng họ biết ai đã làm điều đó. Người phụ nữ cố gắng quyến rũ người đàn ông, nhưng viên cảnh sát nói rằng anh ta không có tâm trạng. Laurent bước vào tiệm giặt là và hỏi Meldai tại sao cô ấy lại làm vậy. Laurent tát cô và một cuộc chiến xảy ra giữa hai người phụ nữ. Meldai quấn một chiếc túi nhựa lên mặt người phụ nữ nhưng bị cô ấy đẩy ra. Nhiều năm trước, sau khi Laurent nói với người giúp việc những gì cha cô đã làm, Meldai đã hứa sẽ giúp cô. Sau đó, cô ta dìm chết người phụ nữ trong chậu nước. Ở hiện tại, người phụ nữ loạn trí đã đẩy mặt Laurent vào xô nước cho đến khi cô ấy tắt thở. Vài giây sau, Jacob đến, bối rối không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Khi Meldai nhấc người đó ra khỏi thùng, cô ấy nhận ra đó là một người khác và tiết lộ rằng cô đã giết Laurent nhiều năm trước. Người phụ nữ mang thai cầu xin cảnh sát tin cô khi cô ấy thề rằng đó là Laurent. Meldai hứa sẽ kể tất cả miễn là anh giúp cô dọn dẹp mớ hỗn độn. Kinh hoàng trước hành động của cô, cảnh sát chĩa vũ khí của mình vào cô. Mâu thuẫn, Jacob quay súng tự sát và khi họ tranh giành vũ khí, súng nổ. Nhiều ngày sau, Meldai chăm sóc viên cảnh sát bất động trên giường. Cô gái xinh đẹp loạn trí đang chuẩn bị một liều thuốc tê liệt khác, thế là anh cảnh sát đập chai sắp phải chịu số phận tương tự mà Manny phải chịu. Cảm ơn các bạn đã xem tóm tắt phim của kênh. Nếu thấy hay, hấp dẫn, vui lòng cho mình một like và đăng ký để đón xem những tóm tắt phim khác hay hơn nữa nhé.